khi ta lớn lên, đất nước đã có rồi. Đất nước có trong những cái ngày xưa ngày xưa mẹ thường hay kể. Đất nước là bài thơ của Nguyễn Khoa Điểm nói về tình yêu quê hương đất nước cao đẹp, được hoàn thành ở chiến khu Bình Trị Thiên vào năm 1971 với lời thơ thể hiện tình cảm yêu nước sâu sắc. Bài thơ Đất nước, Nguyễn Khoa Điểm mang theo tầng ý nghĩa sâu sắc và khi được phổ nhạc ngâm thơ, nó đã tới gần hơn với công chúng. Không chỉ với những thế hệ cha ông đã trải qua bao gian khổ thời kỳ bom đạn, mà còn được thế hệ trẻ phổ thành rap, đọc rap với sức thu hút khác lạ. Xin được giới thiệu cùng quý vị và các bạn bài thơ Đất nước của Nguyễn Khoa Điểm do nghệ sĩ Trung Kiên trình bày. Khi ta lớn lên, đất nước đã có rồi. Đất nước có trong những cái ngày xưa ngày xưa mẹ thường hay kể. Đất nước bắt đầu với miếng trầu bây giờ bà ăn. Đất nước lớn lên khi dân mình biết trồng tre mà đánh giặc. Tóc mẹ thì bới sau đầu, cha mẹ thương nhau bằng gừng cay muối mặn. Cái kèo, cái cột thành tên. Hạt gạo phải một nắng hai sương xay giã dần sàng. Đất nước có từ ngày đó. Đất là nơi anh đến trường, nước là nơi em tắm, đất nước là nơi ta hò hẹn, đất nước là nơi em đánh rơi chiếc khăn trong nỗi nhớ thầm. Đất là nơi con chim phượng hoàng bay về hòn núi bạc. Nước là nơi con cá ngư ông móng nước biển khơi. Thời gian đằng đẵng, không gian mênh mông. Đất nước là nơi dân mình đoàn tụ. Đất là nơi chim về, nước là nơi rồng ở. Lạc Long Quân và Âu Cơ đẻ ra đồng bào ta trong bọc trứng. Những ai đã khuất, những ai bây giờ yêu nhau và sinh con đẻ cái, gánh vác phần người đi trước để lại, dặn dò con cháu chuyện mai sau. Hàng năm ăn đâu làm đâu cũng biết cúi đầu nhớ ngày dỗ tổ. Trong anh và em hôm nay đều có một phần đất nước. Khi hai đứa cầm tay, đất nước trong chúng ta hài hòa nồng thắm. Khi chúng ta cầm tay mọi người, đất nước vẹn tròn to lớn. Mai này con ta lớn lên, con sẽ mang đất nước đi xa, đến những tháng ngày mơ mộng. Em ơi em, đất nước là máu xương của mình, phải biết gắn bó và san sẻ, phải biết hóa thân cho dáng hình xứ sở, làm nên đất nước muôn đời.